Những năm đầu 90, Việt Nam vừa bước ra khỏi thời bao cấp, mọi thứ đều thiếu, từ việc làm cho đến hệ thống an sinh. Bạn không học y, bạn không biết mổ, không biết đọc phim X-quang, bạn là dân kinh tế. Nhưng thay vì nghĩ đến chuyện giàu sang, bạn lại bị ám ảnh bởi một câu hỏi khác. Làm sao để người ta có việc làm? Không phải một người, mà là hàng triệu người. Và thế là bạn chọn đi một con đường không ai nghĩ tới, đi thẳng vào hệ thống an sinh, từ những chỗ thấp nhất. Level 1. Cán bộ tư vấn xúc tiến việc làm. Công việc đầu tiên của bạn chẳng có gì gọi là bắt mắt. Mỗi buổi sáng, bạn ngồi trước một chồng hồ sơ xin việc viết tay. Giấy thì nhàu, chữ thì siêu vẹo, có cái còn dính cả mồ hôi của người viết. Bạn đọc từng cái một, cố hiểu xem người này làm được gì, hợp với xưởng nào, có thể gửi đi đâu để họ có cơ hội. Đến chiều, bạn lại chạy xe khắp nơi, gõ cửa từng nhà máy, từng xí nghiệp, nói chuyện với quản đốc, thuyết phục họ nhận thêm vài người lao động. Không phải lúc nào cũng suôn sẻ, có hôm bị từ chối thẳng, có hôm nói cả buổi rồi cuối cùng vẫn là cái lắc đầu. Nhưng làm lâu, bạn bắt đầu nhận ra một điều rất rõ ràng. Những gì viết trên giấy không quan trọng bằng việc người ta có thực sự kiếm được việc hay không. Mỗi hồ sơ bạn cầm trên tay không chỉ là thông tin mà là cả một gia đình đang chờ một nguồn thu nhập. Dần dần bạn quen với cảm giác đó, không còn nghĩ đây chỉ là một công việc tạm thời nữa, mà là nơi bạn lần đầu chạm vào thực tế của cái gọi là an sinh. Thứ mà nếu làm không tới nơi tới chốn, người chịu hậu quả không phải là hệ thống mà là những con người rất cụ thể. Bạn thăng cấp khi được luân chuyển sang một môi trường chuyên nghiệp hơn, bắt đầu chạm tay vào mạch máu thực sự của an sinh xã hội tại cơ quan cấp bộ. Level 2. Chuyên viên vụ bảo hiểm xã hội. Sau một thời gian, bạn được chuyển về bộ. Tưởng là bước tiến, nhưng thực tế lại giống như bước vào một guồng quay hoàn toàn khác. Công việc lúc này gần như gắn chặt với bàn giấy. Ngày nào cũng là những bộ hồ sơ dày cộp về hưu trí, tử tuất, bảo hiểm y tế, toàn số liệu và quy định. Bạn ngồi ra từng dòng, đối chiếu từng con số, tính toán mức đóng, mức hưởng cho đủ mọi trường hợp từ khắp các tỉnh gửi về. Làm lâu mới thấy, những con số tưởng như khô khan đó lại rất có sức nặng. Chỉ cần lệch đi một chút, không phải là sai một bài toán, mà có thể là một người về hưu bị thiếu tiền sống, hoặc ngân sách bị đội lên không kiểm soát. Mọi thứ lặp lại mỗi ngày, không drama, không thăng tiến nhanh. Trong khi nhiều người xung quanh bắt đầu có chức có quyền, bạn vẫn ở đó làm đúng một việc, năm này qua năm khác. Nhưng cũng chính quãng thời gian tưởng như đứng yên đó lại khiến bạn nhìn ra thứ mà người ngoài không thấy. Bạn bắt đầu hiểu cách dòng tiền bảo hiểm vận hành, hiểu ai đang đóng, ai đang hưởng và những kẽ hở nằm ở đâu nếu hệ thống không được kiểm soát chặt. 11 năm đó giống như một giai đoạn tích lũy âm thầm. Đây chính là vốn tự có vô giá mà sau này, khi ngồi vào ghế Bộ trưởng Y tế, bạn sẽ dùng nó để giải quyết bài toán thiếu thuốc hay nợ đọng bảo hiểm y tế một cách cực kỳ mượt. Level 3. Phó vụ trưởng. Vị trí này cũng chẳng êm ái và nhàn hạ hơn được là bao. Đúng thời điểm đó, Luật Bảo hiểm xã hội 2006 vừa được thông qua. Những thứ trước đây bạn chỉ xử lý ở dạng hồ sơ riêng lẻ, giờ gom lại thành một bài toán lớn hơn nhiều. Làm sao để cả hệ thống vận hành theo một khung luật mới? Bàn làm việc của bạn không còn là những bộ hồ sơ cá nhân nữa, mà là các dự thảo, các văn bản hướng dẫn dày đặc. Bạn phải đọc, sửa rồi lại đem đi họp. Những cuộc họp kéo dài, tranh luận qua lại giữa các bên, mỗi bên đều có lý do riêng của mình. Có những lúc câu chuyện chỉ xoay quanh vài con số rất nhỏ, nhưng phía sau nó lại là quyền lợi của hàng triệu người lao động. Nếu siết quá, người dân chịu, nếu nới quá, hệ thống mất cân đối. Bạn bắt đầu quen với việc ra quyết định trong điều kiện không có đáp án tuyệt đối, không còn kiểu đúng, sai rõ ràng như trước, mà là chọn phương án ít rủi ro nhất cho số đông. Từ đây, công việc của bạn không chỉ là làm cho đúng nữa, mà là làm sao để khi đưa ra, nó vẫn chạy được ngoài thực tế. Level 4. Phó Chánh Văn phòng Bộ. Bạn ngồi ở vị trí phó vụ trưởng chưa lâu thì được điều sang văn phòng bộ. Gần như ngay lập tức, bạn nhận ra đây là một thế giới hoàn toàn khác. Nếu trước kia bạn làm việc chủ yếu với quy định và con số, thì bây giờ mọi thứ đổ về từ khắp nơi. Đơn khiếu nại của người dân, báo cáo từ địa phương, tờ trình từ các cục, tổng cục. Mỗi thứ một kiểu, mỗi việc một mức độ khẩn cấp khác nhau. Một ngày làm việc không còn bắt đầu theo kế hoạch rõ ràng nữa. Có những việc vừa mở ra đã phải xử lý ngay, không có thời gian để chuẩn bị kỹ như trước. Bạn đọc nhanh hơn, quyết nhanh hơn và quan trọng nhất là phải nhìn ra vấn đề chính nằm ở đâu giữa một đống thông tin lộn xộn. Dần dần, bạn hình thành một thói quen, không đọc hết mọi thứ theo kiểu từ đầu đến cuối, mà lướt để tìm cái cốt lõi trước. Việc nào thực sự cần đưa lên lãnh đạo,
việc nào có thể giữ lại xử lý ở dưới. Nếu phân loại sai, cả hệ thống phía trên sẽ bị nghẽn. Áp lực không nằm ở khối lượng công việc mà ở chỗ bạn gần như không có quyền sai. Một văn bản đi qua tay bạn, nếu lọt vấn đề, nó sẽ nằm thẳng trên bàn bộ trưởng. Nhưng cũng chính môi trường này khiến bạn thay đổi rất nhanh. Bạn không còn chỉ nhìn vấn đề theo góc chuyên môn nữa, mà bắt đầu thấy được cách cả bộ máy vận hành, ai đang làm gì và một quyết định nhỏ có thể kéo theo những hệ quả nào phía sau. Level 5. Chánh văn phòng bộ. Không có nhiều thay đổi về không gian, vẫn là những tập hồ sơ quen thuộc, nhưng vai trò thì khác hẳn. Nếu trước đây bạn chủ yếu lọc và đề xuất, thì giờ gần như mọi thứ đều phải đi qua bạn trước khi đến lãnh đạo. Bạn không chỉ đọc để hiểu mà phải tự đánh giá xem một đề xuất có đứng vững được không khi đưa ra ngoài. Một tờ trình nhìn qua có thể rất đẹp, số liệu đầy đủ, lý lẽ chặt chẽ. Nhưng bạn biết, vấn đề không nằm ở việc nó đúng trên giấy, mà là khi áp dụng thì sẽ xảy ra chuyện gì. Có bị lợi dụng không? Có gây phản ứng từ người dân không? Ngân sách có gánh nổi không? Những câu hỏi đó dần trở thành phản xạ. Công việc cũng không còn gói gọn trong nội bộ nữa. Có những thời điểm một chính sách vừa đưa ra đã vấp phải tranh luận từ bên ngoài. Truyền thông, dư luận, các cơ quan khác tất cả đều tạo áp lực theo những cách khác nhau. Bạn phải xử lý nhanh nhưng không được nóng vội, vì một phản ứng sai có thể khiến vấn đề đi xa hơn rất nhiều. Làm lâu ở vị trí này, bạn bắt đầu quen với việc giữ cho mọi thứ vận hành trơn tru mà không để lộ quá nhiều dấu vết của mình. Không cần xuất hiện nhiều, nhưng nếu thiếu bạn, dòng chảy công việc sẽ lập tức chậm lại. Level 6. Thứ trưởng Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội. Sự kiên trì và bản lĩnh là bước đệm trực tiếp đưa bạn vào hàng ngũ lãnh đạo chiến lược. Là một thứ trưởng, bạn không còn phải xử lý những vụn vặt sự vụ, bạn phải xử lý những bản dự thảo nghị định, những đề án cải cách tiền lương và bảo hiểm xã hội. Bạn dành phần lớn thời gian để chủ trì các hội nghị thẩm định, nơi bạn phải đối mặt với các chuyên gia, các nhà khoa học và đại diện các hiệp hội doanh nghiệp. Nhiệm vụ của bạn là lắng nghe, phản biện và đưa ra quyết định cuối cùng để dung hòa giữa lợi ích người lao động và khả năng chi trả của nền kinh tế. Chữ ký của bạn vào một tờ trình chính phủ có sức nặng tác động đến thu nhập và tương lai của hàng chục triệu con người. Bên cạnh việc điều hành trong nước, bạn còn bắt đầu trong những buổi làm việc với Tổ chức Lao động Quốc tế ILO hay Ngân hàng Thế giới WB về các cam kết lao động trong các hiệp định thương mại tự do, đòi hỏi bạn một bản lĩnh ngoại giao điềm tĩnh. Bạn không chỉ đại diện cho một bộ mà đại diện cho hình ảnh của quốc gia trong việc thực hiện các tiêu chuẩn nhân đạo và tiến bộ xã hội. Sự kín kẽ, chính xác từ những năm tháng làm bảo hiểm kết hợp với khả năng điều phối vạn năng của thời kỳ làm chánh văn phòng đã giúp bạn thành công trong những đợt đàm phán hóc búa nhất. Bước ngoặt lớn nhất cũng đến tại Đại hội Đảng Toàn quốc lần thứ 12. Bạn chính thức được bầu làm ủy viên dự khuyết Ban chấp hành Trung ương Đảng. Đây là một sự nhảy rank cực khủng trong hệ thống chính trị Việt Nam. Ở tuổi ngoài 40, bạn trở thành một trong những cán bộ nữ trẻ nhất góp mặt trong hàng ngũ lãnh đạo nguồn của Trung ương. Tuy nhiên, vị thế mới cũng mang lại những áp lực vô hình. Bạn hiểu rằng để tiến xa hơn, bạn không thể chỉ ngồi trong phòng chill chill. Bạn cần một phép thử thực tế ở địa phương, nơi chính sách gặp gỡ đời sống thực tại một cách trần trụi nhất. Level 7. Phó Bí thư Tỉnh ủy. Tại đây, nơi mọi vấn đề hiện ra trực tiếp, không qua lớp lọc nào. Công việc của bạn gắn liền với việc đi xuống cơ sở, không phải đi cho có mặt mà là ngồi nghe từng câu chuyện cụ thể, từ khiếu nại đất đai, ô nhiễm làng nghề cho đến những xung đột giữa người dân và doanh nghiệp trong khu công nghiệp. Những thứ trước đây bạn chỉ thấy qua giấy tờ, giờ xuất hiện rõ ràng, có người thật, việc thật và áp lực giải quyết ngay. Ở đây không có đáp án chuẩn, một quyết định đưa ra thường phải đánh đổi. Giữ doanh nghiệp thì phải chấp nhận áp lực môi trường và đời sống dân cư. Siết lại thì nguy cơ mất đầu tư, ảnh hưởng đến việc làm của hàng vạn công nhân. Bạn buộc phải cân bằng giữa tăng trưởng và ổn định xã hội, và mỗi lần cân như vậy đều có rủi ro đi kèm. Đúng lúc bạn đang làm quen với nhịp độ đó, Covid-19 ập đến. Nơi đây trở thành một trong những địa phương chịu áp lực lớn nhất khi tập trung rất đông lao động trong các khu công nghiệp. Chỉ cần một ổ dịch đùng lên, toàn bộ dây chuyền sản xuất có thể bị gián đoạn. Anh em hồi đó ai mà trải qua chắc vẫn nhớ. Suốt mấy tháng không đi làm đi chơi được, rồi là phải xếp hàng chọc mũi xét nghiệm. Cái cảm giác nó buồn buồn ở mũi lại ùa về. Bạn tham gia trực tiếp vào công tác điều hành phòng chống dịch của tỉnh. Những quyết định lúc này không còn mang tính dài hạn nữa mà phải đưa ra rất nhanh. Khoanh vùng ở đâu, dừng hay tiếp tục sản xuất, kiểm soát di chuyển thế nào để vừa hạn chế lây lan, vừa không làm đứt gãy hoạt động kinh tế. Áp lực lớn nhất là ở hệ quả của từng quyết định. Làm chặt quá,
người lao động mất thu nhập, làm lỏng quá, dịch lan rộng, hệ thống y tế quá tải, không có phương án nào an toàn tuyệt đối. Sau hơn 2 năm ở vị trí này, bạn không còn nhìn chính sách như những dòng chữ trên văn bản nữa. Bạn hiểu rõ hơn cái giá thực tế của mỗi quyết định và quen với việc phải chịu trách nhiệm trực tiếp cho những lựa chọn của mình. Level 8, Bí thư tỉnh ủy. Bạn thăng cấp trở thành bí thư tỉnh ủy, vị trí cao nhất ở địa phương. Chỉ vài tháng sau, làn sóng Covid bắt đầu leo thang. Áp lực lúc này khác hẳn giai đoạn làm phó. Không còn là tham gia xử lý, mà là người đưa ra quyết định cuối cùng. Trên bàn bạn mỗi ngày là những con số liên tục thay đổi. Ca nhiễm, số khu công nghiệp bị ảnh hưởng, số công nhân phải cách ly. Nhưng phía sau những con số đó là cả một chuỗi hệ quả. Sản xuất đình trệ, đơn hàng bị hủy, lao động mất thu nhập. Bài toán đặt ra rất rõ nhưng không hề dễ. Chống dịch đến đâu để không làm gãy sản xuất? Nếu phong tỏa diện rộng, bạn có thể kiểm soát dịch nhanh hơn, nhưng đồng nghĩa với việc hàng chục nghìn công nhân phải dừng việc. Nếu giữ sản xuất, nguy cơ lây nhiễm trong khu công nghiệp là cực kỳ lớn. Bạn buộc phải chọn một cách đi ở giữa. Các mô hình như 3 tại chỗ, một cung đường 2 điểm đến được triển khai. Nghe thì đơn giản, nhưng để vận hành được là cả một chuỗi điều phối phía sau. Từ ăn ở, xét nghiệm, di chuyển cho đến kiểm soát rủi ro trong nhà máy. Bạn không thể chỉ ngồi họp và ký văn bản. Có những ngày phải xuống tận nơi, nhìn trực tiếp cách doanh nghiệp tổ chức sản xuất, xem công nhân sinh hoạt ra sao, có thực sự giữ được an toàn hay không. Cũng chính trong giai đoạn này, bạn bắt đầu quen với làm việc trong trạng thái căng liên tục, quyết định nhanh hơn, dứt khoát hơn và chấp nhận rằng không phải lúc nào cũng có phương án hoàn hảo. Vấn đề thực sự nằm ở đây. Mọi chuyện bắt đầu bằng một cái mác tự hào Việt Nam đầy bóng bẩy. Giữa tâm dịch bủa vây, một dự án nghiên cứu kit xét nghiệm Covid-19 được rót vốn gần 19 tỷ đồng từ ngân sách nhà nước ra đời. Lẽ ra, thành quả ấy phải thuộc sở hữu toàn dân để phục vụ chống dịch, thì bằng một phép màu quản trị nào đó, nó lại rơi thẳng vào tay một công ty tư nhân mang tên Việt Á. Trên báo chí, Việt Á từng flex về một năng lực sản xuất khổng lồ, nhưng sự thật khi cơ quan điều tra vào cuộc lại khiến tất cả ngỡ ngàng. Họ không hề có dây chuyền nghìn tỷ nào cả. Xưởng sản xuất chỉ là một căn phòng vỏn vẹn 10 mét vuông với vài thiết bị cơ bản. Việt Á không sản xuất hoàn toàn từ đầu, họ thực chất là một trạm pha trộn. Họ nhập khẩu hàng triệu bộ que thử và hóa chất giá rẻ từ nước ngoài, với giá chỉ khoảng 21.000 đồng mỗi bộ. Sau đó, bằng vài công đoạn gia công sơ sài tại căn phòng chật hẹp kia, họ dán nhãn Made in Việt Nam, phù phép nó thành kết quả nghiên cứu cấp quốc gia để đẩy giá bán lên tới 470.000 đồng, gấp hơn 20 lần giá trị thực. Thậm chí, những thông tin mập mờ về việc được Tổ chức Y tế Thế giới công nhận đã tạo nên một niềm tin giả tạo, khiến cả hệ thống và người dân hoàn toàn bị che mắt. Một cú lừa bài bản được dàn dựng ngay trên nỗi đau của đồng bào. Vậy tại sao một công ty nhỏ lại có thể len lỏi vào hệ thống y tế của 63 tỉnh thành dễ dàng đến thế? Thì câu trả lời nằm ở những chiếc vali tiền mặt. Việt Á đã thiết lập một mạng lưới chiết khấu kinh khủng, từ 20% đến 30% giá trị hợp đồng được chuyển ngược lại cho các lãnh đạo CDC địa phương và quan chức bộ ngành dưới danh nghĩa quà cảm ơn. Tổng doanh thu của Việt Á lên tới hơn 4.000 tỷ đồng, phần lớn trong số đó là tiền nâng khống giá kit xét nghiệm. Khi sự việc bại lộ, người dân kinh ngạc khi thấy tiền tỷ được giấu trong tủ gỗ dưới gầm giường của những người vốn được coi là tư lệnh ngành y và khoa học. Cái giá đắt nhất của vụ án này không chỉ là những bản án tù, đó là sự đóng băng của cả một hệ thống y tế. Khi hàng loạt cán bộ bị khởi tố, những người ở lại rơi vào tâm lý hoảng sợ, không dám làm, không dám mua. Hậu quả là các bệnh viện công lập rơi vào cảnh thiếu hụt vật tư trầm trọng. Người dân đi viện phải tự mua, từ cây kim tiêm đến cuộn băng gạc. Một cuộc chảy máu chất xám âm thầm diễn ra khi nhiều bác sĩ giỏi xin nghỉ việc vì áp lực và sự thất vọng vào cơ chế. Đây chính là đống đổ nát mà bạn phải tiếp quản. Một bộ máy quản trị đang bị hỏng hệ điều hành. Việc bổ nhiệm một người làm kinh tế và chính sách xã hội vào vị trí đứng đầu ngành y lúc bấy giờ được coi là một bước đi khác biệt. Nhưng chính vì bạn là người ngoại đạo, bạn không bị vướng vào các mối quan hệ chằng chéo trong ngành y. Bạn không bị chi phối bởi tư duy kỹ thuật thuần túy. Bạn nhìn vào Bộ Y tế không phải như một bệnh viện khổng lồ, mà như một bộ máy quản trị đang bị hỏng hệ điều hành. Việc đầu tiên của bạn là cài đặt lại niềm tin và xây dựng một hành lang pháp lý an toàn để các y bác sĩ dám tầm dao mổ lại lần nữa mà không lo bị check sau lưng. Level 9, quyền Bộ trưởng Bộ Y tế. Chiếc xe đưa bạn dừng trước cổng số 138A Giảng Võ. Bước chân vào sảnh chính, bạn không thấy hoa hay những nụ cười rạng rỡ, mà chỉ thấy những ánh mắt nghi ngại và một sự im lặng đầy áp lực.
Chiếc ghế cao nhất tại đây đang bỏ trống sau khi hố đen Việt Á vừa nuốt chửng hàng loạt lãnh đạo tiền nhiệm. Với tư cách quyền bộ trưởng, một người ngoại đạo đúng nghĩa, gánh trên vai trọng trách dọn dẹp bãi chiến trường đẫm mùi kickback và sự phản bội, bạn đang phải điều hành một binh đoàn gồm những người đang mất phương hướng. Công việc hàng ngày của bạn không phải là dạy bác sĩ cách mổ mà là phẫu thuật lại cơ chế quản trị. Bạn dùng chính cái bản lĩnh của người làm bảo hiểm 11 năm để rà soát từng kẽ hở pháp lý đang trói chân các bệnh viện. Bạn dành phần lớn thời gian ngồi với các vụ, cục để viết lại các quy trình đấu thầu, tạo ra một hành lang an toàn để các bác sĩ dám làm việc trở lại mà không phải lo sợ bị bế đi. Bạn trực tiếp xuống hiện trường, lắng nghe những tiếng thở dài của các y bác sĩ và hứa với họ một sự minh bạch tuyệt đối. Bạn chính là sự khách quan. Bạn nhìn mọi thứ qua lăng kính của một nhà quản trị chính sách. Bạn tập trung vào việc khơi thông mạch máu thuốc men và vật tư, ổn định lại tâm lý cho một bộ máy đang rệu rã. Hơn 3 tháng ở vị trí này, sự lì lợm và những quyết sách thực tế của bạn đã dần hồi sinh nhịp đập của tòa nhà giảng võ. Bạn chứng minh rằng khi hệ thống bị hỏng, hệ điều hành do lòng tham, cái cần nhất không phải là một bác sĩ giỏi y thuật, mà là một chuyên gia quản trị đủ sạch và đủ tầm để cài đặt lại mọi thứ từ đầu. Sau khi chứng kiến màn xoay sở đầy bản lĩnh của bạn giữa đống đổ nát, Quốc hội đã đưa ra phán quyết cuối cùng. Với tỷ lệ tán thành cao, bạn chính thức được phê chuẩn giữ chức Bộ trưởng Bộ Y tế. Một chương mới mở ra, nơi bạn không còn chỉ là người dọn dẹp mà là người kiến tạo nên một kỷ nguyên minh bạch cho ngành y. Level 10, Bộ trưởng Bộ Y tế. Lịch trình hàng ngày của bạn lúc này là những phiên thảo luận tại nghị trường Quốc hội và các trụ sở liên bộ. Bạn không ngồi soi kính hiển vi để tìm vi khuẩn, bạn soi từng câu chữ trong các dự thảo luật dược và luật bảo hiểm y tế. Nhiệm vụ của bạn là tháo ngòi nổ cho tình trạng thiếu thuốc và vật tư y tế đang làm tê liệt các bệnh viện. Bạn dùng tư duy hậu cần sắc sảo để thiết lập lại quy trình đấu thầu, giúp các giám đốc bệnh viện thoát khỏi kiếp nạn sợ sai để dám đặt bút mua sắm thiết bị phục vụ nhân dân. Bạn còn trực tiếp mang cả những mẫu thuốc lá điện tử, thuốc lá nung nóng lên tận bục phát biểu của Quốc hội vào cuối năm 2024. Đó không phải là diễn kịch, đó là cách thực tế để bạn thuyết phục các đại biểu về một lệnh cấm triệt để. Bạn trưng ra những số liệu đanh thép về tác hại của chất gây nghiện mới đối với giới trẻ, biến những trang báo cáo khô khan thành một cuộc vận động đầy cảm xúc để thông qua nghị quyết cấm các loại thuốc lá thế hệ mới từ năm 2025. Bạn hiểu rằng bảo vệ sức khỏe quốc gia đôi khi bắt đầu từ việc ngăn chặn một món đồ chơi nguy hiểm trên tay con trẻ. Dưới sự điều hành của một người không biết mổ, ngành y bắt đầu thay máu bằng chuyển đổi số và minh bạch hóa toàn bộ công tác quản lý. Bạn không chỉ lo chuyện thuốc men, bạn lo cả sự gắn bó của đội ngũ y bác sĩ thông qua việc nỗ lực cải thiện chế độ đãi ngộ, ngăn chặn tình trạng chảy máu chất xám sang khối tư nhân. Sự lì lợm và những kết quả thực tế đã giúp bạn tiếp tục nhận được sự tín nhiệm tuyệt đối, tái đắc cử Ủy viên Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 14. Câu chuyện của bạn đã chứng minh một chân lý mới. Bạn không nhất thiết phải là người cầm dao mổ giỏi nhất để điều hành một bộ máy y khoa, nhưng bạn nhất định phải là người giỏi nhất trong việc kiến tạo một cơ chế công bằng để các bác sĩ yên tâm làm nghề. Hành trình leo rank của bạn kết thúc bằng một lời khẳng định đanh thép. Quản trị là nghệ thuật của sự điều phối, không phải là một bài tập kỹ thuật thuần túy. Từ cô cán bộ tư vấn việc làm những năm 90 cho đến nữ bộ trưởng đứng giữa tâm bão ngành y, bạn đã đi qua hơn 30 năm chỉ để hiểu một điều. Chính sách chỉ thực sự có giá trị khi nó giải quyết được nỗi đau của người dân. Bạn đã thắng trong trò chơi quyền lực không phải bằng những văn mẫu sáo rỗng, mà bằng thực lực, sự kiên định và sự lì lợm trước những cám dỗ và nỗi sợ hãi. Bạn không chọn chọn những lợi ích ngắn hạn, bạn chọn con đường gai góc là xây dựng lại nền móng niềm tin cho cả một hệ thống an sinh. Đây là cuộc đời bạn đã chọn, hay đúng hơn, đây là cách mà tư duy quản trị thép và sự tử tế đã đưa một người phụ nữ ngoại đạo lên đỉnh cao của hệ thống y tế quốc gia. Hãy comment cho mọi người biết cảm nghĩ của bạn về hành trình này nha. Và đừng quên like và subscribe để xem thêm nhiều câu chuyện leo ganh cuộc đời tiếp theo nha. Bye bye!